Kịch Cổ Trang xin chào quý vị. Mười ba bộ lạc man, tướng Đại Khải, vĩnh viễn thần phục. Mạc Bắc, Bình Yên, Tiểu Soái, tướng quân, ngài võ nghệ siêu quần. Năm xưa, Bình Liêu Đông, Bình Tây Vực, uy chấn Cửu Châu đại lục, ngay cả các vị quốc chủ Cửu Châu đều từng được ngài ân huệ và nâng đỡ. Chỉ cần ngài bằng lòng, chúng ta có thể san bằng Cửu Châu, tự lập làm hoàng đế. Tại sao còn cam chịu ở Đại Khải, một tiểu quốc như vậy, còn phải làm tướng dưới trướng nữ đế Thẩm Tố Vi? Tố Vi là tất cả của ta. Chỉ cần nàng vui, ta nguyện dùng sinh mạng bảo vệ Đại Khải cho nàng, cả đời không đổi. Bẩm Tiểu Soái, thánh kinh bình biến, nữ đế gặp nạn. Cái gì? Lập tức hồi kinh. Chưa được triệu kiến, không được tránh ra. Kẻ nào cản ta, chết. Tố Vi, nàng không sao chứ? To gan, ngươi dám trực tiếp gọi tên húy của bệ hạ. Mạc Bắc vừa bình định, chấm để ngươi trấn giữ Bắc Cương, ngươi lại tự ý mang quân hồi kinh, là muốn thay thế chấm sao? Thần nghe thánh kinh bình biến, đặc biệt đến Cẩn Vương. Bình biến Cẩn Vương, ý ngươi là bách quan có mặt ở đây đều có ý đồ mưu phản, còn ngươi lại là trung thần. Ta, bệ hạ, trấn Bắc tướng quân Tiêu Giật đem binh vào cung, có ý tạo phản. Thần xin tấu với bệ hạ, trị tội hắn. Thần cũng có bản tấu. Tiêu Giật tư thông với 13 bộ lạc Mạc Bắc, lang tử dã tâm, tội đáng muôn chết. Bệ hạ, được sủng ái sinh kiêu, coi thường vương pháp, phạm thượng, tội ác tày trời. Tiêu Giật, chấm đối xử với người không tệ, tại sao ngươi lại đối xử với chấm như vậy? Tố Vi, không phải như vậy. Ngươi nghe ta giải thích. Giao binh quyền ra, chấm có thể tha cho ngươi một mạng. Thì ra là vậy. Muốn gán tội thì đâu cần lý do, chìm bày hết, cùng tốt cất đi, giặc nước diệt, mưu thần vong. Ngài không cần phải tốn công như vậy. Nếu muốn 10 vạn binh quyền trong tay ta, cứ nói thẳng. Láo xược, dám coi thường chấm như vậy, ngươi tự ý đem binh về kinh chính là tội chết. Chấm đang bảo vệ ngươi. 10 năm trước, cha người bệnh nặng, Đại Khải nội ưu ngoại hoạn, ta vì người quyết định khởi binh, thu phục Tây Vực, bình định Liêu Đông, không màng sống chết. 5 năm trước, chỉ một câu nói của người, ta liền vào Mạc Bắc. Trước khi khởi hành, người đã hứa với ta, lần này trở về, chúng ta sẽ không còn phân biệt quân thần, chỉ là hai người bạn thanh mai trúc mã. Vậy mà bây giờ, người lại đối xử với ta như vậy sao? Im miệng. Người dẫn binh xông vào điện, mưu sát hoàng thượng, tội đáng chết. Giao nộp binh quyền, là một vị vương nhàn nhã, chấm sẽ bảo đảm ngươi vinh hoa phú quý trọn đời. Bắc cảnh đã yên bình, Đại Khải, thái bình thịnh trị. Xin thu hồi binh phù, cho phép thần từ quan về quê. Chấm bảo ngươi giao nộp binh, không bảo ngươi từ quan. Thần chỉ là một võ phu, chỉ biết đánh trận, không hiểu triều chính. Mất binh phù, chỉ là kẻ vô dụng. Tiêu Giật, ngươi thật sự nghĩ chấm không thể thiếu ngươi sao? Chuẩn. Thần Tiêu Giật, tham kiến bệ hạ. Tướng quân Tiêu Giật, tính tình cương trực, mưu lược hơn người, mở mang bờ cõi, là công thần của Đại Khải. Nay được ban cửu tích, ban kiếm vào điện, miễn bái. Tiêu ca ca, đợi huynh từ Mạc Bắc trở về, cưới muội được không? Không có ngươi, chấm vẫn là nữ đế. Còn ngươi không có chấm, chẳng là gì cả. Bệ hạ, Mạc Bắc xảy ra chuyện rồi. Chuyện gì? 13 bộ lạc Mạc Bắc nổi loạn rồi. Nổi loạn rồi. Ai có thể xuất chiến? Đại Khải ta thiếu Tiêu Giật, thật sự không còn ai có thể đánh được nữa sao?
Tố Vi, là cô. Đuổi ta đi. Trưởng quỹ, nghe nói chưa? Mạc Bắc lại đánh nhau rồi. Nghe nói là nữ đế cách chức. Tiêu đại tướng quân, 13 bộ lạc Mạc Bắc bất mãn, nổi loạn. Ta đã hứa với cô sẽ bình định Mạc Bắc. Bệ hạ, đây là tấu chương xin đem quân đánh Mạc Bắc. Xin người xem qua. Bộ binh, bộ hộ, còn có bộ công. Sao Mạc Bắc lại có nhiều tấu chương như vậy? Bệ hạ, trước đây tỷ lễ giám đều đưa tấu chương trực tiếp đến trước mặt Tiêu tướng quân, để ngài ấy xem xét, đóng dấu đỏ. Chuyện Mạc Bắc, ngươi thấy sao? Bệ hạ, theo đô tài thấy, nếu là trước đây, Tiêu tướng quân đã xuất phát đến Mạc Bắc rồi. Bây giờ, nô tài cũng không biết. Thật là 30 vạn kỵ binh Mạc Bắc này, ngoài Tiêu Giật, lẽ nào không ai có thể cản? Bệ hạ, việc Mạc Bắc đã có manh mối, mau trình lên. Thần tra được đang đến Mạc Bắc, chứng cứ cho thấy Tiêu Giật cấu kết với 13 kỳ Mạc Bắc, âm mưu tạo phản. Tiêu Giật, ngươi làm chấm thất vọng. Bệ hạ, thần có một kế. Nói, Tiêu Giật đã đến Mạc Bắc, nhưng gia quyến hắn vẫn ở kinh thành. Chúng ta dùng điều này khống chế, Tiêu Giật nhất định sẽ bắt sống hắn. Theo luật đại khải, Tiêu gia phạm tội gì? Chu di tam tộc. Bệ hạ, oan uổng. Oan uổng gì? Tiêu Giật cấu kết Mạc Bắc, âm mưu tạo phản, chứng cứ rõ ràng. Ngươi là hôn quân. Ngươi và Tiêu Giật từ nhỏ đã là thanh mai trúc mã. Hắn trung thành tận tâm, sao có thể tạo phản? Ngươi thật to gan. 10 năm trước, ngươi vừa mới lên ngôi, một đạo thánh chỉ, Tiêu Giật xông pha trận Mạc, giết hùng nô, diệt Liêu Đông Ngũ Quốc, trấn áp 13 man kỳ Mạc Bắc. Nếu không có con ta, làm sao có đại khải ngày nay? Bệ hạ, Giật Nhi sao có thể tạo phản? Có phải nhầm lẫn không? Có người vụ oan hắn. Báo hiện đã điều tra rõ tướng phản bội Tiêu Giật cùng 13 bộ lạc Mạc Bắc hội ngộ tại Mạc Bắc, âm mưu soán ngôi đại khải. Chư vị, nữ đế hồn ám, tước bỏ chức vị tướng quân của Tiêu Giật. Đại khải không người, cạn chén này, chúng ta sẽ xuất phát tấn công đại khải. Được. Tiêu tướng quân, Tiêu tướng quân, ngài đến thật đúng lúc. Mạc Bắc ta 30 vạn kỵ binh đang thiếu một vị thống soái. Nữ đế kia không biết hàng, chỉ cần ngài hạ lệnh, chúng ta sẽ thẳng tiến kinh thành bắt nữ đế. Mạc Bắc đã là lãnh thổ của đại khải. Với uy vọng của ngài, một tiếng hô trăm người ứng, thống lĩnh Cửu Châu không thành vấn đề. Nữ đế kia công khai làm nhục ngài, chúng ta nguyện cùng ngài trở về kinh thành. Đủ rồi. Ngươi và ta đều là thần tử của đại khải, giải tán binh mã cho ta. Không thể nào. Con ta không thể phản. Chắc chắn có hiểu lầm. Được. Con ta nên tự lập. Ngụy tướng, Tiêu gia phạm tội gì? Tiêu Giật mưu phản, Tiêu gia chống đối bệ hạ, nhiều tội cùng phạt. Xử phạt, chém, lập tức. Chờ đã. Bệ hạ, không thể do dự. Tiêu Giật mưu phản, rõ như ban ngày. Nếu lúc này mềm lòng, chỉ sợ Tiêu Giật sẽ càng thêm ngông cuồng, đánh vào ngục tối. Đợi Tiêu Giật trở về, rồi xử lý. Bệ hạ, Tiêu Giật đã đến Mạc Bắc rồi, hắn làm sao có thể quay lại? Phái sứ giả đến Mạc Bắc, nói với hắn, trẫm sai rồi, nguyện thành thân với Tiêu Giật. Tiêu tướng quân, nam tử nào chẳng muốn lập công danh, cam tâm dưới váy đàn bà. Tây vực 36 nước, còn cả Liêu Đông 5 thành đều đã biết ngài bị nữ đế vứt bỏ. Bây giờ chỉ cần ngài khởi nghĩa, chúng ta nguyện chết theo. Đại khải rồng không đầu, chỉ còn nước diệt vong. Đại khải có ơn với Tiêu gia. Ta Tiêu Giật
không phải kẻ vong ân bội nghĩa. Chúng ta đều là thần tử Đại Khải. Hôm nay tụ tập ở đây chính là mưu phản. Mạn Thác bảo các kỳ chủ trở về các kỳ. Bẩm bẩm báo kỳ chủ, Đại Khải có sứ thần đến. Đại Khải, cho hắn vào. Dạ. Tiêu tướng quân, bệ hạ mời người hồi chiều. Quay về chiều. Không sai, bệ hạ đã biết sai rồi. Nàng đã hồi tâm chuyển ý, còn nói Đại Khải không thể một ngày không có tướng quân. Chỉ cần ngài quay về, liền thành thân. Tố Vi, nàng biết sai rồi. Ngài xem, khi nào khởi hành? Tức khắc. Tốt quá. Vậy mời các vị kỳ chủ đại nhân cũng cùng đến Đại Khải. Đây chính là đại sự của Đại Khải ta. Vậy các vị kỳ chủ, hãy cùng ta về Đại Khải. Tiểu soái, phía trước chính là kinh thành. Mạc Bắc dân phòng bưu hãn. Mạn Thác, các ngươi vào thành, đừng làm loạn. Cái này ngài cầm lấy, đây là Cửu Châu Chí Tôn lệnh. Vâng. Chỉ cần ngài bóp nát nó, Mạc Bắc 30 vạn thiết kỵ, cộng thêm Tây vực 36 quốc liều đông năm thành, cùng Cửu Châu chư quốc, chỉ cần là thế lực từng chịu ơn ngài, đều sẽ mặc ngài điều khiển. Ta là đi thành thân, không phải mưu phản. Bệ hạ, Tiêu Giật đến rồi. Theo kế hoạch mà làm. Vâng. Còn không mau mở cửa. Đây là phu quân của nữ đế các người, cũng là hoàng đế tương lai của các người. Tiêu Giật, lấy mạng. Ngụy Uyên, ngươi có ý gì? Ngụy Uyên, ngươi đây là ý gì? Bệ hạ đâu? Đã ăn lộc vua, phải tận trung với vua. Tiêu Giật, tại sao ngươi lại phản? Nàng nói ta phản, dẫn binh sông điện, lại tự ý đến Mạc Bắc. Ngươi nghĩ chấm không biết sao? Ta đến Mạc Bắc là để bình loạn. Rõ ràng là ngươi bị bệ hạ trách phạt, trong lòng có quỷ, đến Mạc Bắc mưu phản. Vậy tại sao ta phải quay lại? Đó là bệ hạ anh minh, dùng chút mưu kế, ngươi liền trúng kế. Không ngại nói cho người biết, lứa ngươi về thành thân, cũng là bệ hạ chỉ thị. Thẩm Tố Vi, ta thật lòng với nàng, sao nàng lại đối xử với ta như vậy? Không biết giữa chúng ta rốt cuộc là có hiểu lầm gì, lại nghi ngờ ta như vậy. Tiêu Giật, ngươi thật sự nghĩ những việc ngươi làm, chấm thật sự không biết sao? Ngươi cấu kết với Mạc Bắc, bề ngoài vì Đại Khải của chấm lập được công lao hiển hách, thực chất đã có ý định khác. Trong mắt người, thì ra ta làm tất cả đều là vì bản thân. Ngươi vì ai? Trong mắt chấm không quan trọng. Chấm muốn chính là Giang Sơn vững chắc. Bệ hạ, nếu Giang Sơn này trong mắt người là tất cả, vậy ta nguyện từ bỏ tất cả, nghe theo sự sắp xếp của người. Chỉ cần đừng làm khó gia tộc Tiêu gia là được. Tiêu tướng quân, giờ mới nhớ đến gia đình ngươi, có phải hơi muộn rồi không? Ý ngươi là sao? Truyền chỉ. Phụng Thiên Thừa Vận, hoàng đế chiếu viết. Họ Tiêu ở kinh thành, cấu kết với Mạc Bắc, nuôi mộng phản địch đã lâu. Nay truyền lệnh 37 người nhà họ Tiêu chuộc tội lập công, vạch tội Tiêu Giật. Khâm thử dẫn phạm nhân. Cha, mẹ, quỳ xuống.
Ta cho các người thời gian 1 nén nhang, khai báo tội trạng của Tiêu Giật. Nếu không, giết không tha. Ngụy Uyên, có chuyện gì cứ nhắm vào ta, đừng làm hại mẹ ta. Liễu Thị, có nhận tội của tiêu tặc hay không? Con trai ta vô tội. Kháng chỉ. Giết. Mẹ. Mẹ. Tại sao? Thẩm Tố Vi, họa không đến người nhà. Tại sao cô lại đối xử với ta như vậy? Sấm sét mưa sương đều là ơn trời. Nhận tội. Bản cung có thể để lại toàn thây cho người nhà ngươi, nếu không sẽ bị nghiền xương thành tro. Tiểu soái, đến nước này, ngài còn nhẫn nhịn nữa sao? 30 vạn thiết kỵ mạc Bắc, chỉ cần ngài ra lệnh một tiếng là có thể đánh thẳng vào kinh thành. Thẩm Tố Vi, cô đang ép ta. Đến nước này mà vẫn chưa từ bỏ ý định mưu đồ phán ngôi. Tiếc thay, ngươi rời khỏi Đại Khải thì chẳng còn gì cả. Viên Viên, tiếp tục chỉ nhận. Rõ. Tiêu Thiên Việt, mau chỉ nhận tội của Tiêu Giật. Còn ta vô tội. Là các người ép người quá đáng. Thẩm Tố Vi, ngươi là hôn quân. To gan. Cha, còn bất tài. Để Tiêu gia bị sỉ nhục. Giật Nhi, con không làm sai. Nữ đế hôn quân, ngươi nên tự lập. Đúng vậy, nữ đế hôn quân. Tiểu soái tự lập. Chúng ta vẫn còn cơ hội. Tiểu soái tự lập. Ồn ào. Đừng. Tội thần, nguyện nhận tội. Đừng làm hại cha ta. Đến đây. Giết ta đi, con ta sẽ báo thù cho ta. Ngươi là bạo chúa. Cha đừng nói nữa. Còn bất tài. Xin lỗi người. Tiêu Giật, buộc Mạc Bắc thập tam kỳ giao nộp binh quyền. Vĩnh viễn thần phục Đại Khải của ta. Chấm tiện tha cho cha người. Tiêu tướng quân, thành đại sự, không thể do dự. Nữ đế hôn quân đến vậy, ngài còn muốn nhất mực nhường nhịn sao? Ta có lỗi với nhà họ Tiêu. Chẳng lẽ muốn để người nhà họ Tiêu đều chết trước mặt ta sao? Tiêu tướng quân, không thể lùi nữa. Nhà họ Tiêu rơi vào cảnh này, tất cả là do nữ đế này. Giao binh phù, nhận tội chịu tội. Thẩm Tố Vi, binh phủ đây. Đây chính là có thể chỉ huy 30 vạn thiết kỵ mạc Bắc binh phủ. Binh quyền giao cho cô, thả người nhà họ Tiêu của ta. Bệ hạ, không thể thả. Giết bọn chúng. Chúng ta có thể thống lĩnh mạc Bắc. Tiêu Giật, đến bây giờ mới biết sai. Có phải quá muộn rồi không? Cô có ý gì? Bây giờ các ngươi chỉ là cừu non chờ bị làm thịt thôi. Bảo vệ Tiêu tướng quân, nhanh. Hiện tại ngươi chẳng còn gì cả, vậy mà còn dám vọng tưởng đưa ra điều kiện với chấm. Tiêu tướng quân, không phản kháng nữa, chúng ta mất mạng hết. Không được. Cha ta còn trong tay bọn chúng. Giật Nhi, là ta liên lụy ngươi. Nữ đế hôn quân, ngươi nên tự lập. Cha. Tiêu tướng quân, cha. Tiêu soái nên phản rồi. Thiết kỵ mạc Bắc nhận người không nhận phù, chúng ta vẫn còn cơ hội. Mau bắn tên. Tiêu Thiên Nhạc vừa chết, bọn họ liền phản. Sợ gì chứ? Mất binh phù, bọn họ như sói mất răng. Để chấm tùy ý xử lý.
Bọn chúng muốn giết sạch. Nhất định phải giữ chặt chí tôn lệnh. Nhất định phải sống sót. Tô Tần, Mạn Thác, là ta hại các ngươi. Thẩm Tố Vi, cô chẳng phải luôn cho rằng ta muốn tạo phản sao? Hôm nay, ta sẽ phản cho cô xem. Báo. Tâu bệ hạ, Mạc Bắc, Tây Vực, liên đồng 30 vạn đại quân đã đột phá biên giới Đại Khải. Cửu Minh cũng tuyên chiến với Đại Khải. 9 đại chư hầu vương kiếm chỉ kinh thành. Cái gì? Chí tôn lệnh cuối cùng cũng chịu bóp nát rồi. Chấp sự Cửu Minh đâu? Hạ quan có mặt. Chí tôn lệnh đã xuất hiện. Nay lệnh cho ngươi dẫn cờ vương Cửu Minh đi trước Cần Vương cứu giá. Tuân mệnh. Chỉ là 9 vương đều ở đó, thuộc hạ không biết cần cứu ai, nhiều lời vô ích. Ngươi chỉ cần biết, đến Đại Khải, ai có thể bóp nát chí tôn lệnh, chính là người Cửu Minh ta cần tôn kính. Sao có thể như vậy? Cửu Minh tại sao lại đột nhiên tuyên chiến với Đại Khải ta, bây giờ mới biết sợ sao? Thẩm Tố Vi, khi cô phụ ta, sao cô không nghĩ đến những điều này? Là ngươi. Ngươi nói bậy. Ngươi chỉ là thần tử của Đại Khải ta, sao ngươi có thể có quan hệ với 9 nước kia? Đồ ngu xuẩn. Các ngươi có biết, chỉ cần ta ra lệnh, liền có thể trở thành vương của Cửu Châu. Ta vì cô, Thẩm Tố Vi, từ chối tất cả mọi người. Cả nhà họ Tiêu ta, trung thành tận tâm, sẵn sàng hy sinh, tuyệt đối không hài lòng. Mà cô lại ra tay tàn độc, vong ân bội nghĩa. Đủ rồi. Chấm chỉ hỏi ngươi một câu. Cửu Minh tuyên chiến với Đại Khải ta, có phải do ngươi làm không? Có hay không? Thì sao? Nếu là do ngươi làm, bảo bọn họ rút quân ngay lập tức. Nếu không, tội của ngươi lại thêm một điều. Khi quân phạm thượng, chí tôn lệnh Cửu Châu đã vỡ, ta sẽ không như trước nữa. Như một con chó liếm của cô. Ngươi nói gì? Chí tôn lệnh. Sao người có thể có thứ này? Ngụy tướng, chí tôn lệnh là gì? Chấm là thiên tử, tại sao chưa từng nghe qua? Bệ hạ, tương truyền chí tôn lệnh được các vị vua Cửu Châu cùng nhau đúc nên. Lệnh này có thể hiệu lệnh thiên hạ bình mã, thống nhất Cửu Châu, trở thành Cửu Châu cộng chủ. Tiêu Giật, người có chí tôn lệnh. 5 năm trước, ta thần trình xuất trận, chư hầu Cửu Châu tề tiệu Tây Vực, chỉ để thuyết phục ta thống nhất Cửu Châu. Nhưng vì cô, ta đã từ chối họ và nhận được lệnh bài Cửu Châu chí tôn này. Nếu biết trước ngày hôm nay, ta đã sớm lên ngôi Cửu Châu cộng chủ. Người cũng xứng làm Cửu Châu cộng chủ sao? Bệ hạ, thần vừa nhận được tin, chư hầu Cửu Minh không hề phái ra 100 vạn đại quân, chỉ phái một đội quân vòn vẹn 1000 người mà thôi. Tiêu Giật đang lừa người. Hắn căn bản không phải Cửu Châu cộng chủ gì cả. Phải đó Tiêu Giật, với tính cách của ngươi, nếu có được lệnh bài Cửu Châu chí tôn, sợ là đã sớm dâng cho trẫm rồi. Bây giờ ngươi chẳng qua chỉ đang cố gắng biện minh. Tùy ý. Cô tin hay không thì liên quan gì đến ta? Khi vương giáng lâm, ta mong cô đừng hối hận. Từ ngày ta dẫn binh cho cô, dù là chết trận xa trường hay chết vì xã tắc, ta đều cam tâm tình nguyện. Không ngờ người nhà lại chết trong tay cô. Ngươi bình định Mạc Bắc, đáng lẽ có thể an hưởng tuổi già, vậy mà ngươi lại có ý đồ mưu phản. Không được triệu mà về kinh, còn dám uy hiếp trẫm. Trẫm tuyệt đối không thể giữ người lại. Ý đồ mưu phản. Cô lấy cớ binh biến ở kinh thành để ta hồi kinh, bây giờ lại nói ta có ý đồ mưu phản. Tự vấn lòng mình đi, nếu không có ta,
thì làm sao cô có được ngôi vị nữ đế này? Nếu không có ta, thì làm sao Đại Khải có được 10 vạn binh mã và biên cương yên bình? Chính Đại Khải đã tạo nên ngươi, không phải ngươi tạo nên Đại Khải của trẫm. Đừng tự cho mình là chính nghĩa. Khi Triệu Hùng binh tiến vào Đại Khải, chính là lúc cô hối hận không kịp. Ồ, hình như chỉ có quân Đại Khải. Để trẫm xem, Triệu Hùng binh trong miệng ngươi ở đâu? Cô yên tâm. Ta muốn cô, dưới sự chứng kiến của bá tánh Cửu Châu, hoàn toàn tuyệt vọng. Nếu chỉ là lời nói suông, trẫm chẳng buồn xem. Tiêu Giật, bây giờ ngươi chỉ là cá nằm trên thớt, mặc trẫm xẻ thịt. Trẫm cũng chẳng muốn đời nữa. Nếu ngươi chịu nhận tội, trẫm có thể bỏ qua chuyện cũ. Đến nước này rồi, cô còn nói với ta bỏ qua chuyện cũ. Trẫm chỉ cảnh cáo ngươi một chút thôi. Đừng có không biết điều. Cô khiến nhà ta tan cửa nát nhà. Đây là lời cảnh cáo nhỏ của cô sao? Tiêu Giật, người nhất định phải cùng trẫm đến chết mới thôi sao? Giết người thân và chiến hữu của ta. Là cô, muốn cùng ta đến chết mới thôi. Người đã khuất. Nếu ngươi chịu cúi đầu, Đại Khải này vẫn còn chỗ cho ngươi. Đây là thuật đế vương. Vừa đe vừa dỗ. Thẩm Tố Vi, cô bây giờ thật xa lạ. Cha, mẹ, Hải Nhi bất hiếu. Xin lỗi hai người. Hải Nhi sẽ báo thù cho hai người. Không uống rượu mời. Viên Viên, Tuyên Chỉ, Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết, tội đồ Tiêu Giật, mưu đồ phán ngôi, lòng mang dã tâm, mạo nhận Cửu Châu cộng chủ, uy hiếp đế quân, tội ác tày trời. Tiêu tộc tuy đã bị trừng phạt, nhưng tội ác khó dung. Để tỏ rõ uy nghiêm quốc pháp, phanh thây. Thẩm Tố Vi, cô dám, không thể dùng cho trẫm, chính là vô dụng. Phanh thây. Ai dám? Dám làm hại thân vệ của bệ hạ. Tiêu Giật, ngươi quả nhiên có hai lòng. Tội đáng buồn chết. Chỉ là làm bị thương thân vệ của bệ hạ, đã tội đáng buồn chết. Vậy các người giết người thân của ta thì tội gì? Hỗn xược. Tiêu Giật, chấm nhất định phải khiến Tiêu gia các người tàn xương nát thịt. Người giết đi hàng ngàn hàng vạn binh sĩ Đại Khải của ta. Có bản lĩnh, người hãy tự tay giết hết binh sĩ do người huấn luyện. Lên cho ta. Tiêu tướng quân, hoàng mệnh khó trái, đừng chống cự nữa. Chúng ta đều là binh lính do ngài dẫn dắt. Thẩm Tố Vi, cô thân là bậc quân vương, lại để thuộc hạ tàn sát lẫn nhau. Đây chính là đế vương thuật của cô sao? Mưu phản. Người không còn là thần tử Đại Khải của ta nữa. Vu cáo. Nếu ta phản cô, sau khi bình định Mạc Bắc sẽ kéo quân Nam Hạ. Tại sao ta phải tự mình chui đầu vào lưới? Tiêu Giật, đừng chối cãi nữa. Bệ hạ nói ngươi là phản tặc. Ngươi chính là phản tặc. Ngoan ngoãn chịu chết đi. Thẩm Tố Vi, hạ thấp cái đầu cao quý của bậc đế vương xuống, mở to mắt ra nhìn xem, ai trung thành ai tốt. Đến giờ cô vẫn chưa phân biệt được sao? Thần tử Đại Khải ta, trung gian chẳng đến lượt người phán xét. Người phụ trẫm. Vậy thì hãy chịu phạt. Ta chỉ hỏi cô một câu, giữa cô và ta, rốt cuộc là ai phụ ai? Trẫm có thể phụ thiên hạ, thiên hạ không thể phụ trẫm. Thiên hạ không phải thiên hạ của riêng cô. Trên Đại Khải còn có Kiều Minh,
Trong Cửu Minh, chỉ cần một nước, cũng có thể diệt Đại Khải. Nhưng giờ tính mạng của ngươi vẫn do trẫm nắm giữ. Giết hắn. Tổng sứ Cửu Minh Triệu Hoài An, tuân chỉ Chí Tôn Cần Vương. Tuân chỉ Chí Tôn Cần Vương. Chẳng lẽ Tiêu Giật thật sự là... Hoài An ca ca, là huynh. Tố Vi, bây giờ muội là nữ đế Đại Khải, không dám gọi bừa bãi. Có gì không dám. Huynh là đặc sứ Cửu Minh, chính là khách quý nhất của Đại Khải ta. Quả nhiên là Đại Khải. Thế vậy mà lại xuất hiện một vị Cửu Châu cộng chủ. 9 vị chư hầu vương nhìn thấy Chí Tôn lệnh, liền không ngừng vó ngựa phái ta đến. Chí Tôn lệnh, không sai, mau dẫn ta đi yết kiến. Minh chủ Đường Ngưng Xương đã mong đợi từ lâu. Triệu tổng sứ, Đại Khải ta không có Cửu Châu cộng chủ nào cả. Có người bóp nát Chí Tôn lệnh, cả Cửu Châu đều thấy. Nếu không ta đến đây làm gì? Ai bóp nát Chí Tôn lệnh? Người đó chính là Cửu Châu cộng chủ. Mau dẫn ta đi gặp. Tiêu Giật, hắn không phải là tướng quân của Đại Khải sao? Sao lại thảm hại thế này? Hắn... Tiêu Giật hắn có ý đồ mưu phản, bị bệ hạ bắt giữ, đang thẩm vấn, mưu phản. Hắn là trung thần nổi danh của Đại Khải mà. Cũng mưu phản sao? Biết người biết mặt không biết lòng. Nhưng cũng may, chưa gây ra ảnh hưởng gì. Triệu Hoài An, Tiêu tướng quân, lâu rồi không gặp. Người đến Đại Khải là để ôn chuyện cũ sao? Không phải. Ta phụng mệnh 9 vị chư hầu vương đến nghênh đón. Người đến nghênh đón ai? Cửu Châu cộng chủ đại nhân. Tốt lắm. Vậy thì quỳ xuống nghênh đón đi. Bản đặc sứ tìm chính là người bóp nát Cửu Châu Chí Tôn lệnh. Cửu Châu cộng chủ, ngươi là cái thá gì? Cửu Châu cộng chủ chính là bổn tọa. Ngươi nói gì? Ngươi là Cửu Châu cộng chủ? Không thể nào. Triệu đặc sứ, Tiêu Giật hắn là loạn thần tặc tử, sao có thể là Cửu Châu cộng chủ? Triệu Hoài An, ngươi chính là như vậy mà làm việc dưới trướng Đường Ngưng Xương sao? Gặp bổn tọa còn không mau bái kiến. Hoài An ca ca, sao hắn có thể là Cửu Châu cộng chủ được? Tiêu Giật bất quá là mưu phản thất bại, cầu cấp nhảy tường, định đổ oan, khiến Cửu Minh căm hận ta. Ngươi đừng bận tâm. Tiêu Giật, ngươi dám gọi thẳng tên Minh chủ Đường môn? Ta và ngươi từng gặp nhau ở Tây Vực, cũng không đến mức mạo danh Cửu Châu cộng chủ. Ta và ngươi có thể làm bằng hữu, nhưng ngươi lại mạo danh Cửu Châu cộng chủ, còn gọi thẳng tên Minh chủ Đường môn. Ta không thể giúp ngươi. Gặp nhau là sau khi ta đại phá Tây Vực, sai thuộc hạ tiện tay cứu ngươi, bị bắt làm đô lệ sao? Ngươi, Tiêu Giật, ta phụng mệnh vua mà đến. Ngươi thật to gan, dám dùng thân phận hèn bọn xúc phạm Cửu vị chư hầu vương và Cửu Châu cộng chủ đáng kính. Ngươi có biết tội ta có tội gì? Triệu Hoài An, ngươi đã không phân biệt đúng sai, vậy thì để Cửu Minh đổi người khác đến. Tiêu Giật, vở kịch này ngươi vẫn chưa diễn xong sao? Ngươi dẫn binh về kinh Mặc Giáp lên điện, có ý đồ mưu phản, bị trẫm vạch trần, lại lôi ra cái gì mà Chí Tôn lệnh, Cửu Châu cộng chủ, còn bảo trẫm cứ chờ xem. Bây giờ sứ giả Cửu Minh Triệu đại nhân đang ở đây, ngươi lại muốn đổi người sao? Nhất định phải đổi thành người của ngươi, công nhận ngươi là Cửu Châu cộng chủ mới chịu thôi sao? Xem ra vị Tiêu tướng quân nổi danh đã lâu này chẳng qua chỉ là kẻ đang bám giang hồ mà thôi. Hoài An ca ca, tên này chẳng qua chỉ là phản thần mưu phản mà thôi. Tiêu Giật, năm đó ở Tây Vực người ai phòng lắm, sao lại biến trở về hình dạng này rồi? Triệu Hoài An, ta rất tò mò, nếu Ngưng Xương và Ánh Tuyết phái người đến đón cộng chủ Cửu Châu, ngươi không nhận ra ta, vậy ta muốn xem ngươi về sẽ ăn nói thế nào. Chuyện này không cần ngươi nhọc lòng. Đại Khải này ai cũng có thể là cộng chủ Cửu Châu nắm giữ Cửu Châu Chí Tôn lệnh, nhưng duy trì không thể là ngươi. Tiêu Giật, Hoài An ca ca là đặc sứ Cửu Long, ngay cả huynh ấy cũng không nhận ngươi, còn diễn đến bao giờ? Mạo danh cộng chủ Cửu Châu là tội chết. Chỉ với dáng vẻ này của ngươi còn muốn làm cộng chủ Cửu Châu, vậy ta không bằng báo lại Cửu Minh, nói rằng Hoài An ca ca không biết cộng chủ Cửu Châu này vì sao lại đột nhiên xuất hiện ở Đại Khải. Ta cũng không biết, nhưng nghe nói Đường Minh chủ bọn họ tìm cộng chủ Cửu Châu 10 mấy năm,
nay lại tìm thấy ở Đại Khải các người. Chắc hẳn Đại Khải nhất định sẽ được Cửu Vương ban thưởng. Có thể leo lên Cửu Binh do 9 vị chư hầu vương cùng nhau thành lập đã là vạn hạnh. Tố Vi không cầu gì ban thưởng. Vậy sao? Trước đây, muội 3 lần 7 lượt cầu xin ta cho Đại Khải gia nhập Minh, nhưng thời cơ vẫn chưa chín muồi. Bây giờ, đã tìm thấy cộng chủ Cửu Châu ở Đại Khải các người. Đại Khải nhất định có thể gia nhập Minh. Vậy Tố Vi, xin cảm tạ Hoài An ca ca trước. Thẩm Tố Vi, một đặc sứ Cửu Minh nhỏ bé, lại khiến cô rung động đến vậy. Chỉ bằng ngươi, Tiêu Giật, ngươi không phải thật sự ngốc đến mức này chứ? Ngươi nghĩ Cửu Minh là gì? Đó là tồn tại được vạn quốc kính ngưỡng. Tiếc là ta đã nhìn thấy bộ mặt thật của cô. Nếu là trước đây, đừng nói là để Đại Khải gia nhập Cửu Minh, dù là để cô làm minh chủ Cửu Minh, cũng không thành vấn đề. Minh chủ Cửu Minh để Tố Vi làm. Sao ngươi có thể nói ra lời ngu xuẩn như vậy? Ngươi còn tưởng mình là nhân vật to lớn nào sao? Cửu Minh là 9 vị chư hầu vương mạnh nhất Cửu Châu, liên hợp thành lập nên. Nếu họ muốn, có thể thống trị toàn bộ Cửu Châu. Mà người đại năng sau lưng họ chính là Cửu Châu cộng chủ trong truyền thuyết. Ngươi là cái thá gì? Dám ở đây sổ bậy? Triệu Hoài An, nếu ngươi đã rõ ràng về bí mật của Cửu Minh như vậy ta hỏi ngươi, vị Cửu Châu cộng chủ trong miệng ngươi lập ra Cửu Minh, vì sao lại biến mất? Vị đại năng đó, sau khi giúp Đường Minh chủ thành lập Cửu Minh, liền 3 lần từ chối chức Minh chủ, ẩn cư. Đường Minh chủ để tỏ lòng biết ơn, đặc biệt ban tặng Chí Tôn lệnh. Từ đó đến nay, Chí Tôn lệnh xuất hiện, Đường Minh chủ còn đặc biệt phái ta đến đây. Chờ đã, sao ngươi lại biết? Hoài An ca ca, Tiêu Giật quanh năm ở bên ngoài, loại bí sử Cửu Minh này chắc hẳn biết không ít. Hoài An ca ca, đừng ngạc nhiên. Tên đáng chết này 3 lần 7 lượt đem ta ra đùa giỡn. Tố Vi, thằng này đáng tội gì? Triệu đặc sứ, bệ hạ vừa hạ chỉ đánh roi thi thể người nhà nó. Thẩm Tố Vi, Triệu Hoài An, lùi một vạn bước mà nói, nếu ta thật sự là Cửu Châu cộng chủ, người đã nghĩ kỹ cách đối mặt với ta chưa? Không biết điều. Tiêu Giật, người nghĩ mình giúp chấm thống lĩnh quân đội mấy năm, đánh trận mấy năm, mà lại không biết trời cao đất rộng. Tiêu Giật, người hãy lo cho bản thân mình trước đi. Cứ kéo dài thời gian, tiếc là không ai cứu được người đâu. Càn khôn chưa định, người nói không tính. Ồn ào. Trước khi xuất phát, Đường Minh chủ từng dặn dò bổn đặc sứ có thể thay Cửu Minh hành phạt. Nay Đại Khải ở dưới Cửu Châu ta, vậy bổn đặc sứ sẽ thay Tố Vi trị tội ngươi. Mượn ai hồn? Triệu Hoài An, ngươi sẽ không phải vì ta ở Tây Vực đã thấy bộ dạng ngươi làm đô lệ mà ghi hận trong lòng, muốn giết ta diệt khẩu. Ngươi còn chưa xứng để bổn đặc sứ tự mình ra tay. Ta chỉ là thay Tố Vi dạy dỗ người cái tên cung vọng này thôi. Được. Vậy ta muốn xem người trị ta thế nào. Báo. Bệ hạ, biên giới Đại Khải 60 đài phong hỏa, khói lửa nổi lên. Màu sắc này nhất định là có đại quân áp sát. Ngụy Uyên, đây là vì sao? Vì sao biên giới Đại Khải ta có đại quân áp sát? Bệ hạ, thần cũng không biết ạ. Hoài An ca ca, Huỳnh biết không? Nhất định là Tiêu Giật giả mạo Cửu Châu cộng chủ, khiến cửu vị chư hầu nổi giận. Đường Minh chủ mới xuất binh, muốn thanh toán Tiêu Giật. Vậy giờ phải làm sao? Nếu có thể trước khi Đường Minh chủ đến nghiêm trị Tiêu Giật, chắc chắn là tốt nhất. Vậy thì hạ lệnh xử tử Tiêu Giật. Không được, xử tử quá dễ dàng. Phải để Đường Minh chủ thấy được lòng chung của chúng ta. Vậy nhờ huynh, Hoài An ca ca theo luật Đại Khải, mưu phản thì cả nhà cùng tội. Vì Đại Khải nữ đế đã xử tử người nhà họ Tiêu, nên ta sẽ theo luật Cửu Châu xử phạt Tiêu Giật, biêu xác thị chúng. Nếu không biêu thì sẽ bị chém thành muôn mảnh. Tiêu Giật, nếu ngươi nhận tội thì sẽ bị biêu xác, nếu không nhận thì sẽ khiến cả nhà ngươi chết không toàn thây.
Dừng tay. Ta sẽ đi. Phản tặc. Phản tặc, ngươi không chết tử tế được. Đại nghịch bất đạo. Phản tặc. Đánh chết hắn. Đại nghịch bất đạo. Phản tặc. Phản tặc. Phản tặc không chết tử tế được. Đánh tên phản tặc này. Tố Vi, đợi Đường minh chủ đến, ta nhất định sẽ nói tốt cho muội. Lúc đó, Đại Khải gia nhập liên minh này có thể đợi. Bọn họ tới rồi. Nhìn Vương Kỳ chính là Kiều Minh. Tố Vi, đi thôi. Ta dẫn muội. Đa tạ Hoài An ca ca, đi thôi. Sư tôn. Sư tôn, đây là Ngưng Sương, Ánh Tuyết. Để các người xem trò cười. Bá phụ, bá mẫu, ai làm vậy? Toàn tộc Tiêu thị đều ở đây. Là ai dám hại người nhà Cửu Châu cộng chủ? Đừng nói nữa. Là ta vô dụng. Đi thôi. Rời khỏi Đại Khải. Sư phụ, rốt cuộc là ai làm vậy? Người triệu tập chí tôn lệnh. Ta đã cùng Đường tỷ tỷ đến đây, sẽ thay các người báo thù. Nếu ta chôn cất cha mẹ ở Đại Khải, sợ rằng toàn bộ vong hồn Tiêu gia sẽ không tha thứ cho ta. Rời khỏi Đại Khải, đợi ta an táng toàn tộc Tiêu gia, chính là ngày ta cùng Đại Khải thẩm Tố Vi thanh toán. Người đâu? Sao không thấy nữa? Không phải vừa rồi xuống dưới thành lâu vẫn còn ở đây sao? Thì vệ thành môn đâu? Tổng lĩnh thành môn Lý Khắc Đa tham kiến bệ hạ. Bọn họ đâu? Bẩm bệ hạ, hai người phụ nữ dẫn đầu cầm Cửu Châu Ngọc Điệp, thuộc hạ không dám cản. Họ vào thành liền gặp tên tội đồ Tiêu Dật, thuộc hạ không dám tới gần, chỉ dám nhìn từ xa. Hai người phụ nữ nói với Tiêu Dật vài câu, rồi cùng nhau rời đi. Cùng rời đi. Còn gì đặc biệt nữa không? À đúng rồi, hai người phụ nữ đó còn đỡ xe cho Tiêu Dật. Cái gì? Đỡ xe? Trên xe toàn là thi thể người nhà họ Tiêu, đỡ xe chính là đỡ linh cứu. Vậy Đường minh chủ sao lại đỡ linh cứu cho Tiêu Dật? Chuyện này sao có thể? Chẳng lẽ hắn ta thật sự là Cửu Châu cộng chủ? Đường minh chủ là thân kim chi ngọc. Nếu là Cửu Châu cộng chủ phát tang, Đường minh chủ có khả năng sẽ đỡ linh cứu. Nhưng chỉ là người nhà họ Tiêu, Đường minh chủ sao có thể đỡ linh cứu? Chỉ có một khả năng. Là gì? Đến. Không phải Đường minh chủ. Đúng vậy, Đường minh chủ là người đứng đầu Kiều Minh Chư Hầu Vương, sao có thể hạ mình đỡ linh cứu cho loại người như Tiêu Dật? Nhưng mà nhìn lá cờ đó, đúng là cờ Cửu Châu Vương Kỳ. Triệu đặc sứ, liệu có khả năng là Tiêu Dật vì muốn che đậy lời nói dối của mình, cố ý tìm người diễn trò, giả mạo Cửu Châu Chư Hầu Vương, mục đích chính là khiến chúng ta lo lắng bất an? Vậy khói lửa thì giải thích thế nào? Đây chính là Đại Khải của chúng ta, quan trọng để truyền tin. Không thể sai được. Bệ hạ, Tiêu Dật rất có uy tín trong quân. Chỉ cần tội danh mưu phản của hắn ta chưa công khai, mua chuộc vài tên lính canh đài lửa vẫn rất đơn giản. Tiêu Dật chỉ là lũ chuột nhát. Nếu Tiêu Dật này làm giả, tại sao không diễn trọn vẹn, chỉ đưa người đến cổng thành? Theo ý hắn, nên đưa người đến trước mặt trẫm, xem trẫm cung kính, trao lại chức tướng quân Đại Khải cho hắn mới đúng. Tiêu Dật này cũng biết hắn rời khỏi Đại Khải chúng ta chỉ là một kẻ vô dụng. Vì vậy hắn ta mới mạo danh cộng chủ Cửu Châu, rồi tìm người giả làm chư hầu Cửu Châu. Mục đích chính là để tiếp tục nắm giữ quân chính Đại Khải, tiếp tục lừa gạt ngài. May mà sứ giả Triệu kịp thời xuất hiện, nếu không chúng ta lại bị Tiêu Dật lừa rồi. Tiêu Dật à, Tiêu Dật dám tìm người giả làm chư hầu Cửu Minh, thật là to gan. Có gì không dám. Hắn ta còn dám mạo danh cộng chủ Cửu Châu, mời vài người đóng giả 9 vị chư hầu, cũng không phải không thể. Nói như vậy, Tiêu Dật này lại thêm một tội danh.
Tìm người giả mạo chư hầu Cửu Châu, không tôn trọng cửu binh. Theo luật cửu binh, phải tội gì? Theo luật cửu binh, tội đáng xé xác. Thánh chỉ cửu binh đến. Minh chủ cửu binh dụ chỉ. Ở hiền gặp lành, thiên lý rõ ràng. Nay thân vương cửu binh tạ thế, đang an nghỉ. Đặc biệt lệnh cho các nước thuộc Cửu Châu đến Mạc Bắc chịu tang. Đặc biệt lệnh cho nữ đế Đại Khải tham gia quốc tang. Phụng sự linh cứu cho cửu binh thân vương. Quan sát hành vi, để chờ khảo sát. Nữ đế Đại Khải tiếp chỉ đi. Có ý gì? Đại Khải chúng ta có tư cách tham gia quốc tang cửu binh. Cửu binh hài lòng với việc trừng phạt tiêu giật của chúng ta. Chỉ lệnh chí tôn này xuất hiện ở Đại Khải chúng ta, chắc hẳn Đại Khải chúng ta sẽ sớm được gia nhập cửu binh. Thánh chỉ này cũng có nói, quan sát hành vi, để chờ khảo sát. Là như vậy sao ca ca? Đúng là như vậy. Yên tâm đi, có ta ở đây. Đại Khải nhất định có thể gia nhập Minh. Tố Vi còn có một việc muốn bẩm báo Đường Minh chủ. Tên tiêu giật này thật ngông cuồng, không chỉ tự mình mạo danh Cửu Châu cộng chủ, còn tìm người giả mạo Cửu Minh chư hầu vương, làm tổn hại đến thánh uy. Kính xin Đường Minh chủ minh xét. Tố Vi nguyện ý tự mình bắt tiêu giật để tỏ lòng trung thành. Sư tôn. Ngưng Sương, chúng ta xa nhau đã hơn 10 năm. Sao ngươi vẫn chưa sửa được cách gọi? Ta chỉ điểm cho ngươi vài câu. Không phải sư tôn của ngươi, nhất nhật vi sư, trung thân vi phụ. Nếu không có ngài, ta và anh Tuyết làm sao có thể thuận lợi thành lập cửu binh như vậy? Bức tường thành khổng lồ này nên do ngài nắm giữ. Ta chỉ là một kẻ hại chết cha mẹ mình. Có tư cách gì mà làm binh chủ cửu binh chứ? Ngài là Cửu Châu cộng chủ, anh hùng thiên hạ 10 đấu, ngài chiến 8. Đừng nói cửu binh, anh hùng thiên hạ ai mà không biết ngài. Ngài ra lệnh một tiếng, thiên hạ sẽ nằm trong tay ngài. Cửu Châu cộng chủ, anh hùng thiên hạ, mà lại không bảo vệ được cha mẹ mình. Đó là vì ngài bị Thẩm Tố Vi kia che mắt. Đệ tử đã khuyên ngài tự lập từ nhiều năm trước, là ngài không chịu. Ngài lại chịu khuất phục với Thẩm Tố Vi kia. Nếu không phải ngài che chở cho với quốc lực của Đại Khải, thiên hạ làm gì còn chỗ cho sống. Bây giờ lại hại chết cha mẹ của sư tôn. Thẩm Tố Vi, ta còn phải cảm ơn cô. Là cô dùng mạng sống của cha mẹ ta đánh thức ta. Cô chỉ là một kẻ xu nịnh, vong ân bội nghĩa mà thôi. Đã sinh không thể tận hiếu bên giường, thì khi mất sẽ giữ linh cữu để tỏ lòng thành kính. Đợi đến ngày cha mẹ ta an nghỉ, sẽ là lúc ta tính sổ với Thẩm Tố Vi. Tin tức đã phát ra chưa? Trong Cửu Châu, bất cứ nơi nào cửu binh có thể chạm tới đều đã thông báo với quy cách của thân vương Cửu Châu để an táng Tiêu bá phụ và Liễu bá mẫu. Chỉ là Ngưng Sương không biết, tại sao không an táng Tiêu bá phụ và Liễu bá mẫu ở Hoàng Lăng Cửu Châu, vùng đất phong thủy, mà lại chôn cất ở vùng đất hoang vu Mạc Bắc này. Ta cũng coi như là người Mạc Bắc, sinh ra ở Mạc Bắc, theo cha vào Đại Khải. Rốt cuộc lại là vì Thẩm Tố Vi quay lại chống lại người nhà, rồi lại nghe lời con tiện nhân này giết chết cha mẹ ta và 13 thủ lĩnh Mạc Bắc. Mạc Bắc mới là nơi họ muốn yên nghỉ. Phải rồi, gửi cho Thẩm Tố Vi có thể ban chiếu chỉ theo lệnh của ngài. Không nói rõ, chỉ là bảo Thẩm Tố Vi nhanh chóng đến đây. Vì Hoàng đế Cửu Châu phục linh phát tang. Vậy thì chúng ta hãy chờ đợi vị nữ đế này đến. Ta rất mong chờ. Khi nàng ta nhìn thấy tên trên bài vị, sẽ có phản ứng gì? Báo, Đường Minh chủ, nữ đế Đại Khải Thẩm Tố Vi trình báo phản tướng Đại Khải tiêu giật, giả mạo cộng chủ Cửu Châu và các chư hầu vương cửu binh. Thẩm Tố Vi này nghĩ ra được, bản minh chủ thật muốn gặp vị nữ đế sát phạt quyết đoán này.
Nói ta giả mạo cộng chủ Cửu Châu thì có thể hiểu được. Nói ta giả mạo chư hầu vương Cửu Châu thì tội danh này lại gán lên đầu ta như thế nào? Chắc là vì chúng ta không vào kinh thành, chỉ đón ngài ở cổng thành. Thẩm Tố Vi này, Lâm Tường, chúng ta là người ngài mời đến diễn trò, nhưng nói đi cũng phải nói lại. Đã phái chấp sự Cửu Châu đi trước một bước vào Đại Khải Cần Vương, sao lại ra nông nỗi này? Triệu Hoài An đó cũng chỉ là một kẻ xu nịnh ngu ngốc thôi. Thuộc hạ dùng người không tốt, xin sư tôn trách phạt. Không trách người, thiên hạ chúng sinh đều có muôn hình vạn trạng. Nói với Thẩm Tố Vi việc điều tra phản tướng Tiêu Giật của Đại Khải, cô ấy toàn quyền phụ trách. Vâng, sư phụ. Ngay cả Thẩm Tố Vi cũng đối xử với người như vậy. Người vì sao lại như thế? Muốn lấy trước, phải cho trước. Ta muốn từ từ tính sổ với a. Hôm nay chỉ đợi Thẩm Tố Vi đến, liền có thể khiến a hối hận không kịp. Ngoài 9 vị chư hầu vương ra, còn ai chưa đến? Trấn Bắc Vương, Trinh Tây Vương, Bình Nam Vương, An Đông Vương, 4 vị thống lĩnh do người đích thân phong đều đang trên đường đến, để Thẩm Tố Vi mang thêm binh mã. Triệu Hoài An chấp sự Kiều Binh, Khải tướng Ngụy Nguyên cho phép vào điện tế bái. Đợi đến khi tang lễ kết thúc, liền khởi hành truy bắt phản tướng Tiêu Giật. Vâng. Không biết sư phụ định làm gì? Khi ta bình định Mạc Bắc, Thẩm Tố Vi dùng tin đồn binh biến kinh thành, lừa ta hồi kinh. Ta nóng lòng như lửa đốt, không nghĩ nhiều, liền dẫn binh ngày đêm phi ngựa về kinh. Nhưng Thẩm Tố Vi lại lấy cớ ta mưu phản, giết cả tộc của ta. Nếu đã như vậy, vậy ta sẽ để dẫn binh mã xông vào quốc tang. Ta muốn xem Thẩm Tố Vi này sẽ giải thích thế nào. Sư tôn anh minh, gậy ông đập lưng ông, hoàn trả lại cho Ngưng Sương nguyện đi theo người, để Thẩm Tố Vi kia biết kết cục của kẻ vong ân bội nghĩa. Không cần. Trong Kiều Binh, kẻ xu nịnh cùng phe cánh như Triệu Hoài An nhiều vô số kể. Nếu con đi theo, bọn chúng làm sao lộ mặt thật? Người định đi một mình sao? Chính xác, sư tôn không được. Thẩm Tố Vi lòng dạ độc ác, người lại dùng thánh chỉ bảo nàng bắt chính mình. Nếu nàng gặp lại người, không biết sẽ làm ra chuyện gì. Yên tâm, nàng không thể làm ta bị thương, là ta không đỡ làm nàng bị thương. Từ hôm nay, ta muốn nàng biết ai đã đưa nàng lên vị trí cao như vậy. Nhưng người cũng không thể đi một mình. Vậy đi. Ngự Càn Lân vệ đâu? Thuộc hạ có mặt, các người bảo vệ sư phụ ta, Tiêu Giật. Ông ấy là Cửu Châu cộng chủ, nếu có sơ suất gì, ta sẽ hỏi tội các ngươi. Chúng ta xin thề bảo vệ Tiêu phái chu toàn. Thẩm Tố Vi, chúng ta lại gặp nhau rồi. Mẹ, còn có tộc nhân Tiêu gia. Hôm nay, ta sẽ bắt Thẩm Tố Vi trả giá, xuống bồi tội cho các ngươi. Tiểu soái, Bình Nam Vương nghe tin cha mẹ ngài bị hại, đã nhanh chóng đến đây, hiện đang ở ngoài thành. Xin vào thành. Tô Đình, tên nhóc này tính nóng này, để nó ở ngoài thành bớt nóng rồi hãy vào. Ta không cần nó giúp ta. Vâng. Quốc tang Kiều Binh, bách quan, chỉ những người từ tam phẩm trở lên mới được tế. Tố Vi, nếu chúng ta không xử lý Tiêu Giật thay đường binh chủ, sao lại thấy một cảnh tượng lớn như vậy chứ? Đúng vậy, nếu không phải Tiêu Giật, sự kiện trọng đại như thế này, Đại Khải chúng ta vừa mới gia nhập Kiều Binh, làm sao có tư cách tham gia? Nghe nói là do đường binh chủ đích thân chỉ định, sau quốc tang lập tức bắt giữ phản tướng Tiêu Giật, có thể mang quân tham gia quốc tang. Bệ hạ,
Ngài là người đầu tiên từ xưa đến nay đấy. Ở đây đừng gọi là bệ hạ. Dưới trướng Kiều Minh này, đại quốc vô số kể, tiểu quốc càng nhiều như lông châu. Đại khải chúng ta mới vừa bước qua ngưỡng cửa. Vâng, bệ hạ. Nhìn cái miệng của ta này. Tố Vi à, trong thánh chỉ này có đặc biệt nhắc đến ba chúng ta đấy. Nói chúng ta là năng thần của Kiều Minh. Đây quả là vinh dự lớn lao. Không cần quá khiêm tốn. Đúng vậy. Chủ tử, ngài là bậc quân vương của một nước, cũng như Đường Minh chủ, đều là nữ nhi không kém nam nhi. Không ai dám coi thường ngài. Đại khải chúng ta có thể đứng vững giữa loạn thế quần hùng này. Một mặt là vì ta tính toán chiến lược, mặt khác là do chỗ dựa phía sau ta. Kiều Minh tứ vực này do Trấn Bắc, Trinh Tây, Bình Nam, An Đông 4 vị vương gia thống lĩnh. Còn ta, ngày trước đã quen biết với Bình Nam Vương. Nghe nói, phía sau Đại Khải có một nhân vật lớn, hóa ra là Bình Nam Vương à. Chính là vị thống lĩnh 30 vạn đại quân Bình Nam Vương đó. Chính xác, tên Tiêu Giật ngạo mạn tự đại này, cứ khăng khăng nói Đại Khải có được ngày hôm nay đều là công lao của hắn. Nếu không phải ta và Bình Nam Vương giao hảo, được ông ấy che chở, Đại Khải chúng ta sợ là đã sớm tiêu vong rồi. Thật nên để Tiêu Giật thấy, không có hắn Đại Khải ta có thể đạt đến địa vị cao như thế nào. Nhỏ tiếng thôi. Ngài nói đúng, đúng vậy. Ồ nào. Tiêu Giật. Tiêu Giật, sao ngươi lại ở đây? Ta ở đâu? Liên quan gì đến cô? Tô Gan, ngươi có biết đây là nơi nào không? Đây là tang lễ của Kiều Minh thân vương. Ngươi chỉ là một tên phản tướng, phản tặc, có tư cách gì tham gia? Ta có tư cách gì? Vậy còn các ngươi thì sao? Một nữ đế và tể tướng nho nhỏ của Khải quốc, còn có một chắc sự Kiều Minh bình thường. Các ngươi có tư cách gì? Nói ra. Thật ra là nhờ ngươi. Ta và Hoài An ca ca vì trừng phạt ngươi, tên phản tặc mạo danh Cửu Châu cộng chủ này có công. Đường Minh chủ đặt cách cho những người tham gia quốc tang, không phải loại người như ngươi có thể sánh bằng. Nếu đã vậy, vậy các ngươi còn không mau cảm ơn ta cho tử tế. Khéo một mét, hôm nay là quốc tang, những người tham dự đều là những người có địa vị cao quý trong Kiều Minh. Ta vì trừng trị phản tặc có công, Đường Minh chủ đặc lệnh khen thưởng, chúng ta mới được vào điện tế bái. Chẳng lẽ người nghe Đại Khải ta gia nhập Kiều Minh bay cao, hối hận rồi, muốn xin lỗi ta? Thần phục. Tiếc thay, ngươi chỉ là một tên phản nghịch, không xứng được ta tha thứ. Cô giết cả nhà họ Tiêu ta, còn nói ta không xứng được cô tha thứ. Thẩm Tố Vi, phải nói là kẻ mặt dày vô sỉ như vậy thật hiếm thấy. Đủ rồi. Tô Gan xông vào quốc tang là tội chu di cửu tộc. Ta quên mất, ngươi đã không còn cửu tộc nữa rồi. Ta hồ đồ cả đời, lại dùng mạng sống của cha mẹ mới đổi được sự tỉnh ngộ. Hôm nay ta muốn cô ở nơi vạn kiếp bất phục. Sám hối với ta, kẻ rơi vào vạn kiếp bất phục là ngươi. Tiêu Giật à, ta phải nói là ngươi cũng có chút đầu óc đấy. Biết nơi nguy hiểm nhất chính là nơi an toàn nhất. Cả Cửu Châu đang truy nã ngươi, ngươi lại chạy đến linh đường quốc tang. Ta phải bội phục ngươi. Thật nực cười. Các ngươi có biết ta ở đây là để đợi các ngươi, đợi chúng ta? Ngươi không biết sao? Sau hôm nay, chúng ta phụng mệnh Minh chủ, ta và Tố Vi sẽ dẫn binh truy nã tên phản tặc là ngươi. Của thật, đi khắp nơi tìm kiếm mà không thấy, có được mà không tốn công sức. Chúng ta còn chưa tìm ngươi, ngươi đã tự xuất hiện trước mặt ta. Mỗi câu đều là Tố Vi. Ta thật không ngờ. Thẩm Tố Vi, ngoài ta ra, cô lại có thể tìm được ngươi hết lòng vì cô. Ngươi, câm miệng. Ngươi là cái thá gì, ta là cái thá gì? Cô vĩnh viễn không biết, thứ cô đánh mất quý giá đến nhường nào. Tiêu Giật, sắp chết đến nơi còn ngông cuồng như vậy. Ngươi thật sự nghĩ ta không dám động đến ngươi? Ở linh đường, ngươi dám động ta? Sao lại không dám? Quốc tang Kiều Minh,
Ngươi dám mang theo binh khí. Mệnh lệnh Đường minh chủ, sau khi quốc tàng kết thúc, sẽ bắt ngươi, tên phản tặc này. Ta mang theo binh khí là hợp tình hợp lý. Ít nói nhảm, ta sẽ bắt ngươi. Linh đường trang nghiêm. Ai ở đây ồn ào? Kiểu dáng bộ giáp này, chẳng lẽ ngươi là ai? Đây là linh đường, ngươi là ai? Dám cầm đao hành hung hai vị thị vệ đại ca. Người này chính là tên tội phạm Cửu Minh Tiêu Giật. Đường minh chủ đặc mệnh chúng ta bắt hắn quỷ án. Không may gặp ở linh đường nên mới rút vũ khí để chế ngự tên phản tặc này. Chủ tử, người nói nhảm với bọn chúng làm gì? Hai tên thị vệ này trông coi không cẩn thận, để tên phản nghịch này vào linh đường quốc tang. Nếu cấp trên điều tra, không biết sẽ trị tội ai. Ngự càn lân vệ. Các ngươi là ngự càn lân vệ. May mà ngươi còn chút đầu óc, còn nhận ra hắn. Hoái An ca ca, ngự càn lân vệ là gì? Chỉ có thân vệ bên cạnh 9 vị chư hầu vương mới được gọi là ngự càn lân vệ. Tiêu Giật, sao ngươi lại có quan hệ với ngự càn lân vệ? Triệu đại nhân. Tiêu Giật thật cuồng vọng. Hai người này chắc chắn là hắn phái người giả mạo. Đúng vậy, ta cũng từng gặp vài vị chư hầu vương. Hai vị này thật lạ mặt. Sao ta lại không quen biết? Ếch ngồi đáy giếng. Ngươi chỉ là một chấp sự nhỏ bé của Kiều Minh. Tình cờ hôm đó ngươi đang trực, Đường Ngưng Sương liền phái ngươi làm tiên phong. Thật đáng tiếc, sau khi ngươi đến Đại Khải lại dám tác oai tác quái. Hạ Phạm Thượng, ngươi nói bậy. Ta đến Đại Khải là phụng mệnh chư hầu vương đến cần vương. Vậy vương mà ngươi cần đâu? Là ngươi, giả mạo Cửu Châu cộng chủ, cho nên ta không gặp được người thật. Ta giả mạo. Vậy ta hỏi ngươi, nếu ta là giả, vậy Cửu Châu cộng chủ thật sự ở đâu? Hoái An ca ca, đừng để hắn đánh lạc hướng. Tiêu Giật, ngươi nghĩ rằng sau vài năm dẫn binh ở Đại Khải, ngươi liền dám làm chuyện đại nghịch bất đạo như vậy sao? Vậy cô nói xem, ta đã làm gì? Giả mạo Cửu Châu cộng chủ, chỉ thị người khác giả mạo Cửu Minh chư hầu vương. Hiện giờ lại phái người giả mạo thân vệ của chư hầu vương, ngự càn lân vệ. Chỉ cần một trong số đó đều là tội chết. Tiêu Giật, ta thấy người sống đến đầu rồi. Chúng ta thật hay giả? Không phải mấy người các ngươi có tư cách phán xét. Hai vị huynh đệ, nhìn khôi giáp của các ngươi là ngự càn lân vệ. Không sai, ta chỉ coi như các ngươi bị kẻ này lừa gạt. Bắt hắn lại. Ta sẽ không nói nhiều trước mặt Đường minh chủ. Nếu không, xem ra các người nhất quyết đối đầu với chúng ta, phải không? Vậy thì đừng trách ta. Trước mặt Đường minh chủ tố cáo các người. Tùy ngươi. Nhiệm vụ chúng ta nhận hôm nay là bảo vệ vị này chu toàn. Còn các ngươi, bản vệ còn chẳng thèm ra tay. Ngoài ra, nhắc nhở, trong linh đường không được động võ. Nếu không, giết. Không, tha. Tiêu Giật, người dám mua chuộc ngự tiền linh vệ, người nghĩ đây là chỗ dựa của người sao? Sao vậy? Các người cứ nhắc Đường minh chủ, không cho ta có chỗ dựa sao? Nói cho người biết, chỗ dựa thật sự của ta là người nắm giữ 30 vạn tinh bình, Bình Nam Vương Tô Đình đại tướng quân. Đại Khải ta có thể đứng vững cũng là nhờ sự che chở của Tô đại tướng quân. Tô Đình, cô nghĩ nhiều rồi. Tô Đình nguyện ý che chở Đại Khải các ngươi chỉ là vì một câu nói của ta. Cứ lừa đi. Ngươi chẳng qua là ỷ vào việc trong linh đường không được động võ, lại mua chuộc ngự tiền linh vệ, mới nghĩ đến chuyện sống sót. Cho người biết, đại tướng quân Tô Đình đang trên đường đến đây. Người cứ đợi đấy. Hắn vừa đến, chính là ngày chết của ngươi. Được. Ta vẫn là câu nói đó. Hãy chờ xem. Được. Hoái An ca ca, không cần phí lời với loại người này. Chúng ta tế bái xong thân vương sẽ đợi ở bên ngoài điện. Chúng ta có thánh dụ của Đường minh chủ. Đến lúc đó, hắn dám bước ra khỏi linh đường này một bước,
liền giết hắn. Hắn nếu không ra, đợi Tô tướng quân đến, cũng cứ giết hắn. Được. Tiên Khảo, Tiêu Thiên Nhạc, Tiền Mẫu, Liễu Y Vân, Hiếu tử Tiêu Giật khóc đứng. Chuyện gì thế này? Tiêu Giật, trên bài vị này, tại sao lại thờ phụ mẫu của ngươi? Đúng như cô thấy, cô đang viếng chính là cha mẹ ta, từng coi cô như con ruột, đối xử với cô tốt vô cùng mà ngươi đã tự tay giết chết. Không thể nào. Bài vị của họ sao lại được thờ ở đây? Đây là quốc tang của Kiều Minh, không phải tang lễ của nhà họ Tiêu các ngươi. Ta biết nhất định là ngươi, cô lại biết rồi. Nhất định là ta đánh cháo bài vị, đúng không? Đúng. Nhất định là ngươi đánh cháo linh bài quốc tang. Đây là tử tội. Theo lời cô nói, dù ta có ngàn cái đầu, cũng không đủ chém. Trừ khi ta phát điên. Nếu không tại sao ta phải làm vậy? Chi bằng cô suy nghĩ theo hướng khác. Là ta bóp nát lệnh bài Cửu Châu Chí Tôn, Triệu Hoài An phụng mệnh đi. Còn cô, cố gắng lấy lòng Cửu Châu cộng chủ. Chính là ta. Không thể nào. Người không thể là. Tại sao không thể là ta? Thẩm Tố Vi, tấm chân tình của ta với cô coi như cho chó ăn. Từ khi cô ra tay với cha mẹ ta, Kiều Minh đối với Đại Khải, tất cả sự giúp đỡ và thuận lợi ngầm đều tan thành mây khói. Đại Khải cũng sẽ không còn tồn tại, còn cô sẽ tự gánh lấy hậu quả. Ta không tin. Tố Vi, muội cũng đừng tin. Hắn dám cháo bài vị quốc tang, dù sau lưng hắn là Đường Minh chủ, cũng vô dụng. Tiêu Giật, ngươi thật sự nhập tâm vào vai diễn rồi. Ngươi nói ngươi là Cửu Châu cộng chủ, thật sự coi mình là rồi sao? Đợi Bình Nam Vương Tô tướng quân đến, tất cả ngụy trang của ngươi sẽ tự sụp đổ. Tô Đình, một thống lĩnh nho nhỏ, trong mắt các ngươi chính là nhất rồi. Nói khoác không biết ngượng. Vậy Đường Minh chủ thì sao? Chỉ cần hôm nay trụ cột của Kiều Minh có mặt, cho dù ngươi cấu kết với Ngự Cản Lân vệ, thì đã sao? Vậy nếu ta chính là người mà họ phải ngưỡng mộ thì sao? Vớ vẩn. Tô tướng quân là chiến thần số 1 của Kiều Minh ta. Ngươi là cái thá gì mà dám so sánh với ngài ấy? Còn dám bảo ngài ấy cúi đầu xưng thần với ngươi? Thân phận của ta không ai sánh bằng. Nói dối một lần, phải dùng vô số lời nói dối khác để che đậy. Tiêu Giật, ta còn định đợi Tô tướng quân đến, sẽ xin tha cho ngươi, giữ lại cái mạng chó của ngươi. Ta thấy không cần thiết. Cô chưa đủ tư cách định đoạt mạng sống của ta. Thẩm Tố Vi, lo cho bản thân cô đi. Mạng của cô hôm nay khó giữ. Ngươi nói ngươi là Cửu Châu cộng chủ, ngươi đứng đầu Kiều Minh, vậy nghi trượng của ngươi đâu? Theo ta được biết, ngươi chỉ là thay Đại Khải ta cầm quân vài năm, đánh thắng vài trận. Nói ngươi là Cửu Châu cộng chủ. Vậy ta hỏi ngươi, tại sao Đại Khải ta bây giờ mới gia nhập Kiều Minh? Một Đại Khải nhỏ bé đã khiến cô rối bời. Với năng lực của cô, vẫn chưa đủ để khống chế một vương triều quá lớn. Chỉ là không muốn cô quá áp lực thôi. Đáng tiếc là cô đã phản bội ta trước. Đủ rồi. Hai vị huynh đệ, ta chỉ hỏi các ngươi một câu. Số bạc hắn cho các ngươi, có thể giữ được mạng các người không? Bây giờ các ngươi đang đối đầu với toàn bộ Cửu Minh. Cửu Minh với Bình Nam Vương, với Đường Minh chủ, với toàn bộ Cửu Châu. Bình Nam Vương Tô Đình đến. Tiêu Giật, Bình Nam Vương vừa đến, ngày chết của ngươi cũng đến rồi. Trong linh đường sao lại ồn ào thế này? Tham kiến Bình Nam Vương. Bình Nam Vương, hai tên Ngự Cản Lân vệ này bị Tiêu Giật mua chuộc, định mưu phản nghịch. Nếu cả Ngự Tiền cấm vệ cũng bị mua chuộc bằng tiền, ngươi xem thường Kiều Minh ta sao? Ý ngài là sao?
Triệu Hoài An, ngươi thật oai phong. Không biết Bình Nam Vương giáng lâm, thuộc hạ đón tiếp chậm trễ. Ngươi chỉ là một tên đặc sứ nho nhỏ của Kiều Minh, dám mang binh khí hành hung trong linh đường quốc tang. Bình Nam Vương không biết chuyện này. Tên này hung hăng. Ta phụng mệnh lệnh của Đường Minh chủ môn, bắt tên phản tặc này. Mệnh lệnh đâu? Là khẩu dụ của Đường Minh chủ môn. Ngươi đã gặp Đường Minh chủ? Chính miệng nàng nói như vậy. À, là thị vệ truyền lệnh nói với ta như vậy. Còn có Tố Vi có thể làm chứng, còn có thừa tướng Ngụy Uyên của Đại Khải cũng có thể làm chứng. Không có thánh chỉ, vậy chính là giả mạo chiếu chỉ. Tô tướng quân, sự việc không phải như vậy. 3 lần 4 lượt ồn ào. Ngươi là ai? Ta là Thẩm Tố Vi của Đại Khải. Ngài không nhận ra ta sao? Ngươi chính là Thẩm Tố Vi. Đúng vậy. Năm đó ta nhận được nhờ vả đối với Đại Khải quan lâm săn sóc, nhưng không ngờ ngươi lại để ta thắp nén hương này rồi tính sổ với các ngươi. Tiêu Giật ngông cuồng, hắn đã đổi bài vị thân vương của Kiều Minh. Ngươi không nhìn ra sao? Thuộc hạ mang giáp vào điện, cứu giá đến muộn, xin tiểu soái thứ tội. Là ta hại bọn họ. Người vô tội, không. Bọn họ hại chết người nhà họ Tiêu, không liên quan đến ngài. Trong mắt ta, chúng đã là người chết rồi. Ta giải quyết chúng ngay bây giờ, trả thù cho nhà họ Tiêu. Không. Ta đã nói, ta muốn cô và Đại Khải của cô, dưới sự chứng kiến của toàn thiên hạ, diệt vong hoàn toàn. Ngươi là Cửu Châu cộng chủ, Thẩm Tố Vi. Cô không phải thích xu nịnh, bợ đỡ kẻ quyền thế sao? Hôm nay, bổn phái cho cô bợ đỡ đủ. Truyền lệnh, mệnh Đường Ngưng Xương, Tống Anh Tuyết cùng 8 vị chư hầu vương đến triều kiến, tế bái cha mẹ ta. Thuận tiện bái yết nữ đế Đại Khải. Thuộc hạ tham kiến Cửu Châu cộng chủ. Đường Minh chủ. Sao có thể như vậy? Không thể nào. Đường Ngưng Xương, thuộc hạ của ngươi phụng mệnh Cẩn Vương, lại vì tư lợi đến Đại Khải tác quái, nghe lời xúi giục, kết bè kết phái, lừa trên gạt giới. Phạm tội gì? Thuộc hạ biết tội. Bỉ chức biết sai. Bỉ chức nghe lời gièm pha, không phân biệt trung gian, muốn chết khó tha. Cho dù cho Bỉ chức 10.000 lá gan cũng không dám động thủ với Cửu Châu cộng chủ, không dám. Ta còn phải cảm tạ ngươi. Nếu không phải ngươi nương tay, bổn soái sợ là đã chết trong tay ngươi mấy lần rồi. Bỉ chức bị gian nữ này che mắt, không nhận ra chân long. Người bất quá chỉ là một Kiều Minh chấp sự nhỏ bé, mượn danh nghĩa vương mệnh, liên dám làm càn, làm loạn một phương. Chẳng lẽ người của Kiều Minh xuống đến tầng dưới đều là vua một cõi sao? Tội thần biết lỗi rồi. Mạng của ngươi từ khi bước chân vào Đại Khải là đã không còn, chỉ là kéo dài hơi tàn đến bây giờ thôi. Xin sư tôn cho ta một cơ hội chuộc tội. Thuộc hạ tự mình thanh lý môn hộ. Đường Ngưng Xương, đây là người của ngươi, ngươi tự quản. Vâng. Người đâu? Đem Triệu Hoài An giam vào ngục tối, xử ngũ mã phanh thây. Vâng. Thẩm Tố Vi, ngươi hại ta thảm rồi.
Ngụy thừa tướng, đến lượt ngươi. Không thể nào. Ngươi chẳng qua chỉ là danh tướng quân của Đại Khải ta, ngươi không thể nào là Cửu Châu cộng chủ. Ngài ấy là tướng quân Đại Khải của ngươi. Đúng vậy. Ngài ấy càng là người một tay dựng nên Kiều Minh, 3 lần từ chối ngôi vị minh chủ chỉ vì Đại Khải của ngươi. Nếu không về quốc lực của Đại Khải ngươi đã sớm diệt vong rồi. Ngụy Uyên, những năm này cũng vất vả cho ngươi rồi. Ta thay Đại Khải chinh chiến bên ngoài, ngươi ở trong triều lại gây không ít trở ngại cho ta. Ta nghĩ tin đồn binh biến kinh thành, lừa ta mang quân về kinh, chính là ngươi thay Thẩm Tố Vi bày ra đúng không? Không phải. Không. Tiêu tướng quân, không phải như vậy. Tất cả những gì ta làm đều là vì cân bằng quân chính của Đại Khải. Tuyệt đối không có ý đồ nào khác. Vậy sao? Nhưng sao ta lại cảm thấy ngươi muốn giết ta vậy? Chủ tử, cô là người phụ nữ mà Tiêu tướng quân yêu nhất. Cô mau giúp ta cầu xin đi. Tất cả những gì ta làm đều là vì Đại Khải. Ngươi là Cửu Châu cộng chủ, tại sao không nói cho ta biết sớm hơn? Nói cho cô, rồi sao? Cửu Minh chi chủ sẽ nhường cho cô sao? Thẩm Tố Vi, cô cũng nên tự xem lại mình đi, có gánh vác được trọng trách này không? Cả đời cô chỉ muốn chứng minh một điều, đó là mạnh hơn ta. Nhưng cô quên rồi, là ta chinh phạt Liêu Đông, thu phục Tây Vực, bình định Mạc Bắc. Tất cả đều là ta cam tâm tình nguyện nhường công lao danh lợi cho cô, mới để cô làm được nữ đế Đại Khải. Tất cả đều là ta lo lắng cho thân phận nữ đế Đại Khải của cô, cân nhắc tính cách hiếu thắng của cô, lo lắng thân phận của ta sẽ tạo áp lực cho cô, mới cam tâm tình nguyện ở phía sau âm thầm ủng hộ cô. Nhưng cô thì sao? Chỉ vì 10 vạn binh mã liền nghi kỵ ta, đàn áp ta, thử thách ta, thậm chí không tiếc dùng tính mạng cả tộc Tiêu gia của ta để thi triển cái gọi là thủ đoạn trị hạ của cô. Không phải như vậy. Đây không phải là ý của ta. Ta chỉ muốn răn dạy ngươi một chút. Ta thân là nữ đế Đại Khải, triều thần văn võ, ai không bàn tán xôn xao, ai không nói ta Thẩm Tố Vi là dựa vào ngươi Tiêu Giật mới lên được ngôi vị nữ đế Đại Khải này. Nhưng đây là sự thật. Ta chỉ muốn chứng minh bản thân. Ta chỉ muốn tranh một hơi thở, không phải muốn chứng minh bản thân ta có bao nhiêu tài giỏi. Ta muốn cho thiên hạ thấy ta Thẩm Tố Vi cũng có thể độc lập gánh vác. Cho nên cô dùng cả tộc Tiêu gia của ta và tình yêu của ta dành cho cô. Như vậy không kiêng nể gì cả. Những lời cô nói hôm đó, từng câu từng chữ như sấm bên tai. Tiêu Giật, Tiêu Giật, xin lỗi, là ta sai, là lỗi của ta, là ta qua cầu rút ván, là ta vong ân bội nghĩa. Thẩm Tố Vi, cô không phải biết mình sai, cô chỉ biết cô sắp chết. Tiêu Giật, ngươi không thể như vậy. Ta là người ngươi yêu nhất. Ta đã hứa với ngươi, đợi ngươi từ Mạc Bắc trở về, chúng ta sẽ thành thân. Ngươi quên rồi sao? Chúng ta có hôn ước. Ta đã hứa với ngươi. Cô nghĩ nhiều rồi. Bây giờ cô là hoàng đế Đại Khải, là nữ đế say mê thuật đế vương, không còn là ngươi Thẩm Tố Vi năm xưa ta quyết tâm khởi binh nữa. Chúng ta vừa là quân thần, lại càng là thanh mai trúc mã. Ngươi không thể quên quá khứ của chúng ta. 4 biển mới yên, nhưng biên cương vẫn chưa yên. 13 bộ lạc Mạc Bắc vẫn đang nhăm nhe Đại Khải. Tiêu ca ca, nhờ huynh cúc cung tận tụy vì Đại Khải là điều thần nên làm. Không chỉ vì Đại Khải, mà còn vì ta. Đợi huynh từ Mạc Bắc trở về, sẽ cưới ta được không? Người quên đi quá khứ của chúng ta. Là cô. Ta không có. Ngươi quên rồi sao? Năm đó phụ vương bệnh nặng, trước khi mất, ta kiên quyết giao toàn bộ binh mã Đại Khải cho ngươi. Ta rất tin tưởng ngươi. Nếu không phải ta, thì ngươi lấy đâu ra binh mã mà công đánh thiên hạ? Nếu không phải ta, thì sao ngươi có thể làm Cửu Châu cộng chủ? Chính là ân tri ngộ của ta mới tạo nên ngươi ngày hôm nay. Khi khởi binh cho Đại Khải, ta đã sớm lập Cửu binh,
chỉ là thương hại cô, nên mới hạ mình. Nương tựa Đại Khải hơn 10 năm, đổi lại cho ta là gì? Là Chu Di cửu tộc. Ngươi đã hứa với ta, Tiêu Giật ca ca, đợi huynh từ Mạc Bắc trở về, chúng ta sẽ thành thân. Tiêu Giật đó đã chết rồi, chết ở trong thành Đại Khải. Là cô, Thẩm Tố Vi, tự tay giết hắn. Tiêu Giật ca ca, xin lỗi, ta hối hận rồi, ta sẽ không thử người nữa. Như vậy, đợi huynh từ Mạc Bắc trở về sẽ thành thân. Huynh làm hoàng đế Đại Khải, ta làm hoàng hậu, vậy là tốt rồi. Thẩm Tố Vi, cô đã giết cha mẹ ta, còn muốn ta tha thứ cho cô sao? Phải. Ta đã giết Tiểu bá phụ, Liễu bá mẫu, còn có mấy chục người của Tiêu gia. Ta có tư cách gì cầu xin ngươi tha thứ? Tiêu ca ca, là Tố Vi, phụ huynh. Thẩm Tố Vi, nếu lúc đó ta không khởi binh cho cô, chỉ mong quên lãng giang hồ cùng cô, còn nhiều việc thế sao? Đại Khải vong quốc, an táng Thẩm Tố Vi theo nghi lễ dành cho nữ đế, vào Hoàng Lăng. Dâng bìa không chữ. Từ nay về sau, Cửu Châu đại lục chúng ta không còn Khải quốc. Hoa không người cài, rượu không người mời, xây cũng không người quản. Sư tôn, hoa ta có thể cài, rượu ta có thể mời, xây ta cũng có thể quản. Truyền lệnh cho thiết kỵ Mạc Bắc thúc ngựa, san bằng phần mộ. Sau ta, không cho phép bất kỳ ai quấy rầy họ. An nghỉ, được. Khởi hành thôi. Khởi hành. Đi đâu? Ta đã phụ lòng quá nhiều người và nhiều việc. May mắn là vẫn có thể bù đắp. Hãy coi như đây là quà của ta tặng cô. Quà tập hợp binh mã, ngày Cửu Minh thống nhất toàn bộ lãnh thổ. Chính là ngày ta cưới nàng.